Ladies and gentlemen, please find your seat as the ceremony is about to start. That one for speaker, okay? This one for speaker. Okay, and you can put views in it. But when speaker come, we give to them. Oh, okay, that one's for other. Dạ nhớ chị. Cô giúp con Thảo. Không biết mặt cô. Should we ask? Good evening, distinguished guests and members of the community. Firstly, I would like to acknowledge the traditional custodians of the land, both past and present, on the land we meet today. Ladies and gentlemen, my name is Linda Dow, VCA New South Wales External Vice President, and I'll be one of your MCs for tonight. And my co-MC is Clara Nguyen, who's the VCA New South Wales Secretary. On behalf of the Executive Committee, thank you for braving the cold to join us here tonight in support of the 2021 Vigil Night to commemorate the World Refugee Week. We hope your hearts will be filled with warmth and love as we reflect on the stories of Vietnamese refugee survivors, express our sincere thanks to Australia for generously giving us a second chance on life in this beautiful country, commemorate those who've unfortunately lost their lives on their journey in search of freedom, and remember those who are still trying to reach the shores of freedom. Kính thưa quý vị, tôi tên là Clara Nguyễn. Chúng tôi sẽ giúp phần điều khiển chương trình của buổi thắp nến tối nay. Chúng tôi xin cáo lỗi trước là chúng tôi sẽ dùng nửa tiếng Anh và tiếng Việt để chương trình không kéo quá dài. Kính thưa quý đồng hương, mục đích của đêm thắp nến tối nay là để tưởng niệm và cầu nguyện cho những người Việt tị nạn đã bỏ mình trên đường vượt biển, vượt biên tìm tự do. Những đồng bào đã kém may mắn hơn chúng ta đã không tìm được đến bến bờ tự do. Buổi thắp nến tối nay cũng cầu nguyện cho các nạn nhân của chế độ độc tài của Cộng sản. Đặc biệt cầu nguyện cho các nhà đấu tranh dân chủ đang bị giam cầm trong các ngục tù Cộng sản. To follow, we would like to acknowledge our distinguished guests. We are very grateful and honored to have you present at tonight's vigil. Chúng tôi hân hạnh xin được giới thiệu thành phần quan khách. We acknowledge the presence of the Mayor of Canterbury Bankstown City Council, Mr. Carl Ashford, Thị trưởng Canterbury Bankstown, Deputy Mayor of Canterbury Bankstown City Council, Ms. Rochelle Hakika, Phó Thị trưởng Canterbury Bankstown, Canterbury Bankstown City Councillors, nghị viên Councillor George Zakia, Councillor Bilal El Hayak, ông Paul Huy Nguyen, President of the Vietnamese Community of Australia, New South Wales Chapter,
Chủ tịch Cộng đồng Người Việt Tự do Tiểu bang New South Wales, cô Kate Wang, Federal President of VCA, Chủ tịch Cộng đồng Người Việt Tự do Liên bang. Ông Huỳnh Văn Xem, President of the Executive VCA New South Wales Advisory Committee, Chủ tịch Hội đồng Tư vấn Giám sát. Ông Võ Minh Cương, President of the Army of Republic of Vietnam Veterans, Chủ tịch Hội Cựu Quân nhân. Ông Võ Đại Tôm, Prisoner of Conscience, Tù nhân lương tâm. Religious leaders, representative from Taoism, đại diện Cao Đài, ông Nguyễn Chánh Giáo. Representatives from Catholic Faith, đại diện Công giáo, Linh mục Chu Văn Chi, Linh mục Trần Văn Trợ. Representative from Buddhist Faith, đại diện Phật giáo, Thượng tọa Thích Phước Long. Bác sĩ Brian Cung. Các đại diện hội đoàn, media representative, các đại diện truyền thông. We will now have the national anthems. Ladies and gentlemen, could you please be upstanding for the national anthem of Australia, Advance Australia Fair, followed by the national anthem of the Republic of Vietnam, Quốc ca Việt Nam Cộng hòa. Kính thưa quý ông bà, quý cô bác và các anh chị, để bắt đầu chương trình buổi lễ thắp nến, kính mời quý vị cùng đứng lên để làm lễ chào quốc kỳ Úc Việt. Thưa toàn thể quý đồng hương, ngọn nến đã được thắp lên, ngọn lửa của quý vị, ngọn lửa của chúng ta sẽ tỏa sáng thành phố này, sẽ làm ấm lòng tất cả mọi người và sẽ giúp soi sáng con đường tự do và tạo thêm nghị lực cho đồng bào đang tranh đấu ở quê nhà. Tiếp theo là một phút mặc niệm. Kính mời toàn thể quý vị hãy cùng đứng lên. Đặc biệt đêm nay,
Một phút mặc niệm để tưởng nhớ đến hơn 600.000 đồng bào đã bỏ mình trên đường vượt biển, vượt biên, trốn chạy chế độ độc tài cộng sản. Một phút mặc niệm để tưởng nhớ đến các bậc tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước. Để tưởng nhớ đến các chiến sĩ quân lực Việt Nam Cộng Hòa và đồng minh đã hy sinh trong cuộc chiến bảo vệ tự do cho miền Nam Việt Nam. Để tưởng nhớ đến đồng bào đã bỏ mình trên bước đường vượt biển, vượt biên, tìm tự do. Ladies and gentlemen, we will now have a minute of silence. This minute of silence is to remember our predecessors that have spilled their blood over a 1,000 years struggle to protect Vietnam. We also pause to remember the soldiers that sacrificed their lives during battle in the name of freedom. We'll observe a minute of silence to commemorate our ancestors, our heroes, who have built and protected our nation, to protect and honor the Republic of South Vietnam military men and women and the Allied forces who fought and sacrificed their lives for the freedom of Vietnam. To remember our people who lost their lives in the jungle or the high seas during their journey in search of freedom. And to remember all the victims of the communist regime. Phút mặc niệm bắt đầu. Minute of silence begins. Phút mặc niệm đã qua. Xin mời quý vị an tọa. Minute of silence has ended. Please be seated. On World Refugee Week, the Vietnamese community takes the opportunity to reflect on the memories of the estimated 1 million Vietnamese refugees, the boat people who fled Vietnam after the 30th of April 1975. For many, the memories, the wounds, the stories of struggling to survive and the desperation to hold on to life remain deeply etched like it happened just yesterday. Mothers clutching their babies in their arms, willing to sacrifice their own lives to ensure their children are saved. Men who courageously fought off pirates and navigated the ferocious ocean. The elderly, the young, who starved and prayed that anyone would come and save them from an unbearable death on the ocean. Each journey may have varied, but one main theme remains. It was safer than the land that had no choice but to flee Vietnam, to escape from oppression under the communist regime, to search for freedom and democracy. We reflect on the stories of those who embarked on the treacherous journey and remember the hundreds of thousands who could not reach the shores of freedom. We express our deepest gratitude to Australia and all the rescuers for your immeasurable generosity in saving the Vietnamese refugees and providing a second lease on life. Today, there remains about 26 million refugees globally. We remember all the refugees from around the world who are still searching for safety and freedom, and we hope they will soon reach the land of the free. Nhân dịp tuần lễ người tị nạn thế giới, để tưởng nhớ đến hàng triệu người tị nạn Việt Nam, những người đã chạy trốn khỏi Việt Nam sau khi Sài Gòn thất thủ ngày 30 tháng 4 1975. Những người này vẫn còn giữ nhiều ký ức đau thương trên con đường tìm tự do. Họ đã phải chống chọi với những cơn sóng to, bão táp, chống chọi với hải tặc để bảo vệ cho gia đình, vợ con. Họ đã trải qua nhiều ngày đói khát, lênh đênh trên biển và không biết đâu là bến bờ và cũng không biết khi nào được cập bến.
Những ký ức đau thương đó vẫn theo họ như mới ngày hôm qua. Những hành trình tìm tự do không giống nhau, nhưng tất cả cùng một ý tưởng. Dù mất mạng, cũng chấp nhận chứ không muốn sống dưới chế độ Cộng sản Việt Nam độc tài, tàn ác, vô nhân đạo. Còn biết bao nhiêu người bị mất ở tù do tổ chức vượt biên đã kết nối với công an ăn hối lộ. Có người bị mất mạng oan uổng vì các tổ chức không cho đầy đủ thức ăn, nước uống, nhất là thuyền ghe nhỏ, máy móc cũ hư, và cũng để tưởng nhớ đến hàng trăm ngàn người không may mắn đến được bến bờ tự do. Hôm nay, nơi đây chúng tôi muốn nói lên lòng biết ơn sâu sắc từ tận đáy lòng của chúng tôi đến nước Úc, đến những ân nhân đã cứu mạng và đã cưu mang những người tị nạn Cộng sản Việt Nam. Không có thể nào kể hết công ơn, cũng như đo lường được sự tử tế của những người Úc đã cho chúng ta một cuộc sống tốt đẹp, an toàn và tự do. Hiện nay, còn khoảng 26 triệu người tị nạn trên thế giới. Những người tị nạn này cũng đang tìm cuộc sống an toàn và tự do. Chúng tôi hy vọng và cầu mong họ sớm được thành công. Kính thưa quý vị, chúng ta sẽ bước vào phần tiếp theo cho việc đặt vòng hoa chính thức. Chúng ta hãy cùng nhau ở đây để vinh danh những đồng bào vô tội đã mất mạng trong cuộc chiến và tìm kiếm sự tự do. Kính mời các đại diện hãy đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm Saigon Place. Ladies and gentlemen, we will now step into the next segment for the official laying of wreaths. Together, we are here to pay tribute to the innocent men and women who have lost their lives in the fight and search for freedom. Can I please call upon our representatives to lay the wreaths at the Saigon Place Monument? Mr. Paul Huy Nguyen, President of VCA New South Wales, Mayor Cal Ashford, Mayor of Canterbury Bankstown Council, Luật sư Kate Wang, VCA Federal President, Deputy Mayor of Canterbury Bankstown City Council, Ms. Rochelle Hakika, Canterbury Bankstown City Councillors, Councillor George Zakia, Councillor Bilal El-Hayek, ông Quỳnh Văn Sam, President of the Executive VCA New South Wales Advisory Committee, ông Võ Minh Cương, President of the Army of Republic of Vietnam Veterans, ông Võ Đại Tôm, Prisoner of Conscience, Representative from Cowadism, ông Nguyễn Chánh Giáo, Representatives from Catholic Faith, Linh Mục Chu Văn Chi, Linh Mục Trần Văn Trợ, Representative from Buddhist Faith, Thượng tọa Thích Phước Long, các đại diện hội đoàn. I think that's it. Yeah. Okay. Oh, so this one. Okay. Just make sure. Kính mời Chủ tịch Cộng đồng Người Việt Tự do tiểu bang New South Wales, ông Paul Huy Nguyen, thay mặt cho ban tổ chức có đôi lời cùng quý quan khách. Ladies and gentlemen, I would like to invite the President of the Vietnamese community in Australia, New South Wales chapter, to give a welcoming address on behalf of the organising committee. Please welcome Mr. Paul Huy Nguyen. Thank you, Linda. Thank you, Clara Nguyen, our Vice President and Secretary. Good evening, distinguished guests, ladies and gentlemen. Can I acknowledge the presence of Mayor Cal Ashford, Deputy Mayor Rachel Hakika, Councillor George Zakia, Councillor Bilal Mihalik, our VCA Federal President Kate Huang,
representative of media, representative association. Tonight visual, in commemoration of World Refugee Week, the Vietnamese community especially remembers the Vietnamese refugees who were buried at sea or in jungle during the journey in search for freedom. After the fall of Saigon, the largest exodus in modern history occurred, with over 1 million Vietnamese people fleeing the communist regime. We remember the story of the Vietnamese boat people. In particular, we also remember all refugees worldwide in general who are displaced because of war, suffering oppression from their government and living without basic human rights. For the past 46 years, our Vietnamese community has been fortunate to be welcomed, to be protected, promoted, and integrated into Australian society. We thank Australia for providing the Vietnamese community with the opportunity we enjoy today and allowing us to call this beautiful country our second home. We must not forget the less fortunate who are being held at refugee camps, still waiting for the refugee status to be approved. We must not forget our fellow countrymen back in our motherland who are still suffering under the communist regime without democracy, without the freedom we have here in Australia. The Vietnamese community are and will continue to be united to support the activity that advocate for the basic human rights and dignity for refugees. We hope there will be more opportunity open to them so that they have more chances to migrate to their deserved country safely and legally. Let us always remember, refugees have no choice but to leave their home. No one chooses to be a refugee. It is our duty not to turn a blind eye, so choose compassion. Thank you. Kính thưa quý quan khách, kính thưa quý đồng hương, kính thưa quý vị, Ngày Quốc tế tị nạn. Tối nay chúng ta đến đây để tưởng nhớ đến những người tị nạn của chúng ta là người Việt Nam và người tị nạn trên toàn thế giới. Là người Việt Nam, chúng tôi thiết nghĩ không ai có thể quên được những hành trình vượt biển, vượt biên là một chặng đường đau thương nhất, tàn tóc nhất của dân tộc Việt Nam trong lịch sử cận đại. Hơn 2 triệu người Việt Nam đã bỏ nước ra đi, gần 600.000 người đã bỏ mình trên biển cả và rừng sâu nước độc để tìm đến bờ tự do, trốn chạy chế độ tà quyền cộng sản. Còn cộng sản thì chúng ta còn người tị nạn. Còn người tị nạn là chúng ta còn trách nhiệm để giúp đỡ như chúng ta đã từng được giúp đỡ. Chúng ta hãy nhớ đến những người Việt vẫn còn đang kẹt lại ở Thái Lan, ở Biển Hồ. Những câu chuyện đau lòng còn tiếp diễn tại quê nhà cho những dân oan, những tù nhân lương tâm. Chúng ta hãy cảm thông và thấu hiểu cho những thuyền nhân và những người tị nạn. Vì mỗi một con người đều có được hưởng quyền cơ bản và quyền được sống và quyền làm người. Hôm nay chúng ta cũng đến đây tri ân nước Úc đã cưu mang chúng ta sau 46 năm. Cộng đồng chúng ta đã và đang tiếp tục đóng góp cho xã hội Úc để đền đáp lại công ơn này. Thân ái cảm ơn quý vị. Thank you, Mr. Paul Huy Nguyễn. Cảm ơn ông Paul Huy Nguyễn. Kính mời thị trưởng của Hội đồng thành phố Canterbury Bankstown, ông Cal Ashford, có đôi lời cùng quý quan khách. Thank you to the next guest speaker for continuing to support the Vietnamese community. Mayor of the host city we meet today. Please welcome Mayor of Canterbury Bankstown City Council, Mr. Cal Ashford. Thank you. Thank you very much, everyone. Can I begin by acknowledging the traditional owners of the land upon which we meet and pay respects to Aboriginal elders past, present and emerging. And of course pay respect to all of you for coming out on this very important night hosted by the VCA New South Wales chapter, and of course acknowledge Paul Nguyen, the President, and Kate Huang,
the newly elected president of the federal VCA, along with Councillors Rochelle Hurika, the Deputy Mayor, Councillor Bilal Al-Hayek, and Councillor George Zakia. And of course to our religious leaders and the media, it's a very important occasion tonight. And I want to say from the outset how we always come to this occasion. Whenever Paul rings me to say we need to do an event with the VCA, we always say yes, whether it's me or the other councillors, because we understand the importance not only of Refugee Week, but the importance of the Vietnamese community here in Canterbury Bankstown and also here in Australia. When you came to this country after the fall of Saigon, it was a really, really difficult time for many, many of not only yourselves, but your families and the elders. We are now in our second and third generation of beautiful Vietnamese Australians who have succeeded in the Australian way of life without forgetting their Vietnamese heritage, without forgetting their Vietnamese roots, their language, their culture, their food. You only have to look around right now to see all the Vietnamese restaurants we have here in Saigon Place. You have to listen to where we are right now, Saigon Place. We also have a beautiful monument here. We also have a bronze drum, and we recently, last year, unveiled the Republic of Vietnam Generals Monument. The generals here who lost their lives, they sacrificed their lives for the freedom of South Vietnam and the freedom of the people of South Vietnam. But tonight is Refugee Week, and it talks again about how important we are as a country to accept people from around the world that are fleeing persecution, that are fleeing conflict, war, that are fleeing communism. It is a duty for us as Australians. It is a duty to stand up for democracies around the world, including in Vietnam. And that's what we're doing here today. We're thinking about all those that lost their lives at sea, that lost their lives in the jungle, that lost family members. We had families being torn apart, having to go to refugee camps in other countries across Asia before they could get on a leaky boat and travel to potentially Australia, not knowing if they were going to make it, not knowing if they were going to be stopped by pirates, not knowing if they were going to be able to make it through the storm. This is a really risky thing that you have to take children and mothers and fathers and aunties and uncles. It is a really risky thing for people to have to do, but there was no choice. People had no choice. It was do that or die. It was do that or be put in jail. It was do that or be persecuted in your country, your home, your motherland. And that's why it's so important that we continue to remember and that we never forget the importance of this story, that we continue to teach our children what it is to be a refugee and how lucky we are to be alive right now in this country, Australia, where we're not fleeing war, where we don't have conflict, where we all live in peace and harmony. But I want to say that this only happens when you do this in collaboration, when you do this in partnership, when the Australian community accepted the Vietnamese community and worked together to embrace all of us, to make us good Australians. That is something that we need to continue to do for other countries that have the same problem today. Other countries, whether it's in the Middle East or in Asia, whether it's in Palestine or Myanmar, it doesn't matter where it is. We have a responsibility to remember that when we came to this country, we came for a reason, and that's for a better life, and that they deserve that better life as well. But can I say, just finally, we collaborate. We talk about how we've worked together as a country, as a government, and as a Vietnamese community. And I know the VCA has been working really hard to make sure that the interests of the Vietnamese community in Australia is advanced in all different ways. And it's a very important piece of work that they do. But it's also important to collaborate and to work with government, whether the Commonwealth government, the state government, or here at our local council. We are so proud, and I am as the mayor so proud to have such a large Vietnamese community. I am so proud that we've been able to honour all of you through these monuments across our city. But I'm so proud that we've been able to do it together as partnership, as family. And that's something that we will continue to do, because if we don't do that, our society will never advance, our community will never get better,
and our freedoms will be challenged. And that is something that we'll never allow to happen. We will always fight for our freedom, just like the Vietnamese community fought for their freedom. Thank you very much. Thank you, Mayor Cal Ashford. Kính mời Chủ tịch Cộng đồng Người Việt Tự do Liên bang, cô luật sư Kate Hoàng có đôi lời cùng quý quan khách. Ladies and gentlemen, the next guest speaker has generously volunteered her time to assist refugees through the visa process. And there are many families who thank her for helping to migrate to Australia. It is with honour that I invite the Federal President of the Vietnamese community in Australia to deliver her address to the community. Please welcome Ms. Kate Wang. Thank you, MC. So the first word, I would like to thank you to those gathered here today in the celebration of the Refugee Week. And I would like to acknowledge the presence of Mayor Cal Ashford, the Bankstown councillors, the VCA President, Mr. Paul Huy Nguyen, the representative of associations, and also the religious representative. Refugee Week is a week of acknowledgement and also remembrance. Just as we are slowly growing into our understanding of our nation, connection to the world's oldest living culture, we must also develop our understanding of how much our nation has gained from giving a safe place to refugees. It aims to shed the light on one of the most important issues in our time, the forced internal and external displacement of people due to war and persecution. Refugee is an umbrella term that not only refers to the traditional notion of people who flee their own country due to well-founded fear of persecution, but also other types of displacement. And before the fall of Saigon, the Vietnam War 1975, fewer than 2,000 people was born in Vietnam live in Australia. But when the communist north of Vietnam took over the country, then an estimated 800,000 people were forced to leave their homeland by boat and seek safety in another country between the 1995 and 1975, including about 90,000 people who were selected to live in Australia. And it's clear that the experience of being forced to leave the homeland and begin a new life at an unknown place is not an easy experience. But the refugees have proven through their contributions that they are invaluable assets to the Australian society. And in closing, I would like to encourage all of us to take this opportunity to learn about and to celebrate the achievements of Australians who have been refugees. And also, it is to recommit ourselves as citizens and residents of Australia to speak up for a decent treatment of people who are seeking protection from persecution, because we are all equal and we all deserve human rights. Và Cái Hoàng có vài lời xin nói gửi đến quý vị bằng tiếng Việt. Chúng ta ngày hôm nay đến đây để tưởng nhớ và để ghi nhận những sự mất mát cũng như những sự đóng góp của người tị nạn trong quá trình nhiều năm qua. Và hiện tại chúng ta vẫn còn nhận thấy có rất nhiều những người tị nạn phải vượt biển cũng chỉ vì sự đàn áp của Cộng sản Việt Nam. Và ngày hôm nay, những người Việt tị nạn vào những năm 1975, chúng ta đã trở thành những người thành công. Chúng ta đã có rất nhiều những đóng góp cho cộng đồng và cho xã hội của nước Úc. Khái mong rằng cái sự đóng góp của chúng ta sẽ được tiếp diễn, sẽ được phát triển, và đồng thời sự đàn áp của Cộng sản Việt Nam cũng sẽ được giảm bớt, để chúng ta không phải nhìn thấy những sự đau thương và những sự hy sinh trên biển cả của đồng bào tị nạn nữa. Và lời cuối cùng, cái cũng xin mọi người hãy nhớ và tưởng niệm cũng như tri ân tất cả những người đã phải hy sinh trên biển, trên bước đường đi tìm tự do, và mong rằng vong linh của họ và hồn thiêng sông núi có thể bảo vệ và giúp đỡ cho nước Việt Nam, cho tất cả đồng bào của chúng ta thoát khỏi sự cai trị của Cộng sản Việt Nam. Xin cảm ơn.
Thank you, Ms. Kate Wang. Cảm ơn cô Kate Hoàng. Kính mời ông Võ Đại Tôm lên sân khấu để nói vài lời. Ông Võ Đại Tôm là một cựu đại tá quân nhân được tặng thưởng 43 huân chương khác nhau, trong đó có huân chương bảo vệ Tổ quốc là danh hiệu cao quý nhất. Là một nhà thơ hoạt động cho nhân quyền. Ông là biểu tượng của niềm hy vọng và việc khôi phục hòa bình tự do cho Việt Nam. The next guest speaker I'm honored to invite to the stage is a human rights activist, freedom fighter, who was the colonel of the Republic of Vietnam Army. Even though he made it to the shores of freedom after escaping by boat to Australia, he has continued to fight for the end of communism in Vietnam. He was imprisoned and tortured in Vietnam for over 10 years, but refused to surrender to the communists. He was finally released in 1991 following international pressure for his release, and he remains vocal about human rights issues, a renowned poet and artist. Please welcome prisoner of conscience, Mr. Võ Đại Tôm. Kính thưa toàn thể quý vị, thưa ông Chủ tịch, thưa bà Chủ tịch, các chiến hữu, vì thời gian không kéo dài, cho nên ban tổ chức có đề nghị tôi xin trình bày một vài cái cảm tưởng trực tiếp với những người quan cách Úc bằng tiếng Anh. Tôi xin phép quý vị thông cảm cho. Honorable guests, Mr. the President, Mr. the President of Federal Chapter, and all of my sisters and brothers. The first thing I would like to express from my heart is the feelings of grateful expressions to the Australian government and all the Australian people for having accepted us over here since 46 years as the refugees to start again a new life. To me, that was not a charity project. But for us, we think and we believe that is the spirit, the love for human rights, sharing and giving, helping us to start again a new life in freedom, in love, in peace in this country. And at the same time, helping us to continue fighting for the cause of freedom, for human rights for all the oppressed people around the world, especially in our native land of Vietnam. Talking about the refugees, more than 500,000 people were drowned in the ocean while trying to escape from the communist regime. And you know, I saw it with my proper eyes. Many women on the boat were raped by the pirates, and the bodies were drawn away on the water. Even the children, even the babies. When I talk about that, I talk with tears in my heart, because myself is also a refugee with my family and with 51 people in a small fishing boat without any roof, lack of food. And we crossed over the ocean for 5 days, 6 nights from Vietnam to Malaysia. And we stayed in Malaysia for 1 year, and finally we were accepted here as a refugee in this peaceful country since 1976, 45 years ago. At that time, there was no Bang Style Vietnamese people around, no Cabramatta Vietnamese shops around. You know, I came around, you know, I look at, and I try to meet some Vietnamese people in order to say hello. And when I saw one Asian man,
I said, hello, sir. Where you come from? When you come here? He said, I'm not Vietnamese. But now we are sitting in a Vietnamese town thanks to all of your help. Thanks to your support. Thanks to your understanding. And you know that we came over here all around in the world, not because of we lack of food. Because we could survive with enough food for 4,000 years in our history. And nobody tried to escape. But since the minute the Vietnamese communists came over down to the south, everybody tried to run away, not because of food, but because we were trying to start again a life in freedom, because we wanted to avoid all kind of revenge of the political revenge from the communists. They tried to execute it. They tried to put in the labor camp all the soldiers of Vietnam, all the political people, all the public servants. And you know now they are still trying to violate the human rights in Vietnam. So that's why, you know, when I came over there in the park in Sydney 45 years ago, there was one man, you know, a stranger. He came over and asked me, where do you come from? I looked at him. I said, I came from Vietnam. He said, how could you come here? I said, I come here, you know, by boat. He said, oh, that's very good. You enjoy it. You're like a cruise, like a tourist. I kept silence because I don't know how to explain to him. And I talked to him about my voyage, you know, over the sea in order to escape. He looked at me. Is that real? Is that true? And now I'm standing here tonight in front of this monument, in front of all of you. I try to answer to that man that I'm keep fighting for 45 years in my life for the cause of freedom, human rights, with the understanding, your support, and with all our grateful feelings to all of you, Australia, our second home, and all Australian people, our sisters and brothers. Thank you. Thank you, Mr. Võ Đại Tôn. Cảm ơn ông Võ Đại Tôn. Ladies and gentlemen, to get a glimpse, some insight into what it was like to flee by boat in the middle of the ocean, I welcome the owner and chief editor of the highly renowned Sunrise newspaper to share his refugee story with us. Please welcome Mr. V. Tuy Nguyen. Kính thưa quý vị, chúng ta sẽ bước vào phần tiếp theo. Kính mời ông Nguyễn Vi Túy, chủ bút tòa soạn của tờ báo Chiêu Dương để lên chia sẻ về cuộc hành trình vượt biên của ông. Kính thưa ông thị trưởng, kính thưa ông Phố Huy Nguyễn, cô Kết Hoàng và tất cả quý vị cùng thượng tọa. Kính thưa quý vị, ngày tị nạn thế giới của chúng ta ngày hôm nay nó không khác gì ngày 30 tháng 4 năm 1975 mà chúng ta đã phải đối diện. Nếu chúng ta lấy con số của Cao ủy tị nạn Liên Hiệp Quốc là có trên 600.000 người đã chết ở trên biển, đó là chưa kể những người đã chết ở trong rừng thiêng, nước độc, trên các con đường bộ hoặc các cái lao tù của Cộng sản. Thì chúng ta đã thấy rằng cứ 2 người đến được bến bờ tự do thì chúng ta đã có một đồng bào của chúng ta bị tử nạn ở trên biển. Đó là một con số vô cùng khủng khiếp. Đó là một con số mà trong 20 năm chiến tranh của chúng ta, cái số người thiệt mạng cũng chỉ đến như vậy. Vì vậy, tôi có thể nói rằng
chúng ta kỷ niệm ngày quốc tế tị nạn ngày hôm nay, nó cũng không khác gì biến cố đau thương 30 tháng 4 năm 1975 của chúng ta. Riêng cá nhân chúng tôi, 23 ngày lênh đênh trên biển, đã phải chiến đấu với hải tặc, đã phải giành lại sự sống trong cái chết để đến được bến bờ tự do. Và ngày hôm nay chúng tôi tri ân nước Úc đã giang tay đón nhận hơn 100 thuyền nhân tị nạn trên chuyến tàu của chúng tôi. Và ngày hôm nay chúng tôi đã hiện diện, con cháu chúng tôi đã hiện diện trên tất cả mọi lĩnh vực của đất nước này. Đó là một sự thành công để trả ơn nước Úc, để trả ơn cái sự bao dung mà họ đã dành cho chúng ta. Ngày hôm nay tôi rất hãnh diện được đứng tại thành phố Bankstown, là thành phố đầu tiên mà tôi đặt chân tới và sinh sống cho tới bây giờ. Chúng tôi hãnh diện cũng giống như ông Võ Đại Tôn đã hãnh diện là khi chúng tôi đến đây, đây là một thành phố hoang vắng. Nhưng ngày hôm nay chúng ta có tượng đài thuyền nhân, chúng ta có trống đồng, chúng ta có bia đá tưởng niệm các vị tướng tuần tiết sau ngày Sài Gòn thất thủ. Những biểu tượng đó, những thành công đó đã cho mọi người thấy rằng ngày quốc tế tị nạn là ngày không những chỉ ghi nhận người tị nạn trên toàn thế giới, nhưng nó đã đánh dấu một biến cố rất khủng khiếp và rất đau thương mà cho tới ngày hôm nay tất cả mọi người tị nạn của chúng ta cũng chưa quên được. Khi nhớ về những cái chết thảm thương của đồng bào của chúng ta trên bước đường đi tìm tự do. Về ngày hôm nay, tôi xin được kính cẩn, thương tiếc, nuối tiếc và nhớ đến gần 1 triệu người tị nạn Việt Nam đã phải mất mạng trên đường đi tìm tự do. Nhìn lại cái chết của họ để chúng ta phải biết rằng sự hiện diện của chúng ta ngày hôm nay rất quý báu và chúng ta phải làm gì để không còn những cái đau thương đó nữa. Xin cảm ơn tất cả quý vị. Thank you, Mr. Vi Túy Nguyễn. Kính thưa quý đồng hương, đêm hôm nay chúng ta họp lại đây để tưởng nhớ đến đồng bào của chúng ta, những người kém may mắn hơn chúng ta, những người đã nằm xuống cho hàng triệu người khác về đến bờ tự do. Đêm nay trời mùa đông lạnh giá, tại trung tâm thành phố mang tên Sài Gòn dấu yêu, chúng tôi xin mời toàn thể quý đồng hương hãy thắp hương để cùng tưởng nhớ đến đồng bào đã hy sinh vì 2 chữ tự do. Ladies and gentlemen, we will now have the incense ceremony. Let's remember those refugees that departed from this world and raise awareness of the mistreatment and detainment of Vietnamese citizens, prisoners of conscience, such as Vietnamese Australian Châu Văn Kham, who have been arrested for standing up against communism, exercising their freedom of speech to raise their voice on human rights issues. We respect the human rights of all, as everyone is born free, born equal. May all these incense that we light up and hold symbolically show our understanding and hope for a fairer Vietnam, a Vietnam that one day will be free of corruption and injustice. I would now like to invite our religious leader to move forward to the front of the monument and offer their prayers. Kính mời quý hội trưởng tôn giáo tiến lên phía trước đài tưởng niệm để cầu nguyện. Heaven and earth, nearly half century, World Refugee Day. Bhikkhu Buddha to the beggar of century to tend for Australia and the world to accept us. Nhớ tâm đảnh lễ Nam mô Đại Hùng Đại Lực
từ bi đức tỳ lô giá na thăng kim thăng thiêng ba ức quá thăng tất cả như lai ứng cung biên trí minh hành tục thiên thể thế gian giải vô thường sĩ điều ngự trường phu thiêng nhân sư Phật Thế Tôn. Hùng tâm đảnh lễ Nam mô Đại Hùng Đại Lược Đại Từ Bi tâm thân cứu khổ thế giới vô biên thể nguyện độ lần cảm ơn Đại Bi Quang Thế Âm Bồ Tát. We respect all the saints, Holy Buddha, Yesu, Muhammad, and on the messenger. Today, the 40 day. We view liberation, the ignorant. We fight for freedom. We on way together and then for Bang Tao City Council and the mayor. Thank you for Australia. Heaven and earth. Thank very much. You know, 45 years ago, and the way I escaped, and after my first queen and my lovely daughter died in the sea, my brother, my sister-in-law, and all of my member of royal family, prince and princess, died, 17 of them. But we still, on earth here, we feel for all ignorant. Thank you for Paul Huy and Kathy Wan. Congratulations. And then again, and all of you, I say this, Vietnamese community, last year, we do the wonderful thing and the Catholic of New South Wales. We feed them for your spell. I try to fight, and we win that. And he not in the prison of Geelong in Barrow. So we have to get out of prison. No discrimination, no religion, no. Only the love and compassion. Thank you for all of you to join today. Thank you. Thank you, Thượng tọa Thích Phước Long. Ladies and gentlemen, I would now like to invite our distinguished guests to make your way to the front of the prayer table to light incense. Và sau đây, chúng tôi kính mời quan khách tiến về phía tượng đại tể, đặt nến quanh tượng đài và thắp hương.
chôn hết cả những gì ở quê hương. Anh chôn mối tình chúng mình, gửi lại em trăm nhớ ngàn thương. Họ ơi, tạm biệt nước non. Đêm nay đêm tối trời, anh bỏ quê hương ra đi trên chiếc thuyền hy vọng vượt trung dương. Em đâu có ngờ đêm buồn bỏ lại em thấy đắng thật thương. Họ ơi, tạm biệt nước non. Anh phải bỏ đi thắp lên ngọn lửa hy vọng. Anh phải bỏ đi để em còn sống. Anh phải lìa xa mẹ Việt Nam đau đớn. Quê mình giờ đây em có đợi chờ. Anh tạm rời xa nước non mình yêu kiêu. Vô phường thân yêu, người quên hàng xóm. Mong vượt biển đông mà lòng anh tan nát. Núi mờ mờ xa ôi dặm núi ở quê hương. Đêm nay anh gánh dầu ra biển anh đi, ghé đi trên sóng cuồn. Thấy gì ở quê hương xa xa ôi núi mờ xa dần. Một giọt nước mắt khóc phận thân. Họ ơi, vẫn sẽ lưu vong. Đêm nay trên bản đồ có một thuyền ra đi, hiên ngang trên sóng gào, tự do đón chào. Xin chào tự do với nỗi niềm cay đắng. Nhìn lại bên bờ nước non mình muối mặn, khóc nghẹn ngào. Họ ơi, tạm biệt nước non. Họ ơi, tạm biệt nước non.
chiều ra biển đứng ê chề, tìm trên ngọn sóng có về xác em. Vớt rong rêu ngỡ tóc mềm, quay về hương gió tướng em thơ dại, tìm trong bọt trắng thân người, nghẹn ngào dấu vết còn phơi lõa lồ. Xác em này ở phương nào, đắp sang đất Thái hay vào Nam Dương? Có khi xác vượt trùng dương, trôi về Bắc Mỹ trách hờn người yêu. Biển lớn cuốn em đi, biển lớn cuốn em đi, rời xa, rời xa, rời xa mãi. Biển ơi trả cho ta, biển ơi trả cho ta, xác em yêu, xác em yêu. Chiều ra biển đứng ê chề, nhớ em và nhớ cả trời Việt Nam. Thank you, singer Tan Thuy, for your beautiful singing to contribute to tonight's ceremony. Cảm ơn ca sĩ Thanh Thúy hát hai bài hát có rất là ý nghĩa. Clara and I are both children of Vietnamese refugees. We are second generation Vietnamese Australians, born and raised in Australia. We will not be here today if it was not for our family refugee stories or Australia's immeasurable generosity in welcoming the Vietnamese community into this beautiful country. No words can ever describe our gratitude to Australia. No amount can ever repay the compassion you have shown us. So we will always remember the stories of the rescued and the rescuers to pass on to future generations, so the truth will never be forgotten. And we will always continue to make positive contributions to Australia, to give back for what you have done for us. From the bottom of our hearts, we thank you, Australia. We hope all refugees around the world will be blessed by the same opportunities. To conclude tonight's vigil, we would like to thank you all for your attendance and appreciate that you have braved the cold weather to be here tonight, and wish you take away a light of hope and compassion to warm your hearts as you light compassion in the lives of others. Lastly, on behalf of the organizing committee, we would like to thank all the volunteers, sound, lighting, camera crew, distinguished guests and performers, and media coverage from SBS. Thank you and have a pleasant evening. Cũng như Linda và Clara là người Úc gốc Việt, thế hệ thứ hai và là con của những người tị nạn Việt Nam, chúng tôi tin rằng quý vị quen thuộc hoặc có thể liên quan đến những câu chuyện tị nạn được chia sẻ ở tối đêm nay. Chúng tôi muốn cảm ơn sự hiện diện của quý đồng hương đã đến đêm nay. Thay mặt ban tổ chức, chúng tôi xin gửi lời cảm ơn đến tất cả các thành viên trong đoàn âm thanh, ánh sáng, camera, những vị khách quý, ca sĩ. Xin chân thành cảm ơn. Thank you.